Tin giải trí văn hóa xã hội xin kính chào quý vị và các bạn, có những tin chính sau. Nghệ sĩ Quang Thắng gương mặt quen thuộc với khán giả truyền hình qua nhiều chương trình hài và vai diễn ấn tượng từng có quãng thời gian tuổi trẻ đầy cơ cực, vất vả trước khi chạm đến thành công. Sinh ra trong một gia đình có truyền thống nghệ thuật tại Hải Phòng, Quang Thắng từ nhỏ đã bộc lộ năng khiếu ca hát, diễn xuất. Sau khi tốt nghiệp trường trung cấp văn hóa nghệ thuật Hải Phòng vào năm 1989, anh đầu quân cho đoàn kịch nói Hải Phòng. Tuy nhiên, nghề diễn khi ấy không đủ nuôi sống bản thân, anh phải làm thêm đủ việc để mưu sinh, từ bồi bàn, giao quần áo, thu tiền hàng, thậm chí làm phụ xe tuyến Hải Phòng Hà Nội. Có hôm, sáng sớm anh chở hàng từ quê lên chợ Đồng Xuân, Hà Nội, tối lại quay về quê biểu diễn, mệt mỏi nhưng vẫn cố gắng theo đuổi đam mê. Bước ngoặt đến vào năm 1999, khi ekip chương trình Gặp nhau cuối tuần đến Hải Phòng tuyển diễn viên. Quang Thắng được đạo diễn Triệu Tuấn giới thiệu và nhanh chóng gây ấn tượng với đạo diễn Khải Hưng nhờ nét diễn duyên dáng, mộc mạc. Anh trở thành gương mặt quen thuộc của chương trình, ghi dấu ấn bên cạnh các nghệ sĩ tên tuổi như Phạm Bằng, Quốc Khánh, Vân Dung, Công Lý. Năm 2003 đánh dấu giai đoạn thăng hoa nhất trong sự nghiệp của Quang Thắng. Lần đầu tiên anh được mời lưu diễn ở nước ngoài, và cuối năm đó chính thức tham gia Táo Quân, từ đó cuộc sống bước sang trang mới. Dù 36 tuổi mới nổi tiếng, anh chưa từng cảm thấy muộn màng, chỉ cần được khán giả yêu mến thì thời điểm nào cũng là đúng lúc. Tuy nhiên, khi bắt đầu lên Hà Nội làm Táo Quân, cuộc sống của anh vẫn nhiều gian khó. Không có nhà riêng, anh phải ở nhờ người thân, lang thang thuê trọ. Sau giờ diễn, Quang Thắng thường đi lang thang ngoài đường vì không có nơi ổn định để về. Có hôm, vì lo ngủ quên không kịp chuyến diễn sớm tại Hải Phòng, anh lái xe máy đi lòng vòng để giữ tỉnh táo, đến 4 giờ 30 sáng mới bắt chuyến xe đầu tiên về quê làm việc. Những tháng ngày gian truân ấy chính là nền tảng tôi luyện nên một Quang Thắng bản lĩnh, giàu nghị lực và không ngừng phấn đấu cho đến khi có được cuộc sống ổn định như hiện nay. Thí sinh Lê Thị Mỹ Dung, mang số báo danh 934, là một trong những gương mặt nổi bật tại Hoa hậu Việt Nam 2024. Cô sinh năm 2001 và đến từ mảnh đất Kiên Giang giàu truyền thống. Sở hữu chiều cao 1,68m cùng số đo 3 vòng cân đối 80-62 đến 85 cm, Mỹ Dung không chỉ thu hút bởi ngoại hình mà còn gây ấn tượng bởi nền tảng học vấn và tư duy sâu sắc. Cô đã tốt nghiệp trường Đại học Sân khấu Điện ảnh Thành phố Hồ Chí Minh và hiện đang có kế hoạch theo học văn bằng 2 chuyên ngành kinh tế, với mong muốn kết hợp giữa đam mê nghệ thuật và kiến thức kinh doanh để phát triển toàn diện. Mỹ Dung chia sẻ, nghệ thuật giúp cô rèn luyện sự sáng tạo, tinh tế và khả năng thấu cảm, trong khi kinh tế giúp cô biết cách biến ý tưởng thành giá trị thực tiễn. Cô tâm sự rằng, giây phút được xướng tên vào vòng chung kết là khoảnh khắc tràn đầy cảm xúc, thể hiện lòng biết ơn sâu sắc với gia đình và những người đã luôn ủng hộ cô trên hành trình chạm đến ước mơ. Trong suốt quá trình tham gia vòng chung khảo, Mỹ Dung cho biết bản thân đã trưởng thành vượt bậc về tư duy, kỹ năng ứng xử và khả năng giao tiếp. Cô học được cách lắng nghe người khác và biết yêu thương, trân trọng bản thân mình nhiều hơn. Trước đây từng là một cô gái nhút nhát, sống khép mình và hay nghi ngờ chính mình, nhưng nghệ thuật đã giúp cô mở lòng và chữa lành. Tôi học cách thể hiện cảm xúc và dám tỏa sáng bằng chính sự chân thật của mình, cô chia sẻ. Đối với Mỹ Dung, Hoa hậu Việt Nam không chỉ là sân chơi sắc đẹp mà còn là hành trình để phát triển trí tuệ, lòng nhân ái và tinh thần cống hiến. Cô mong muốn dùng hình ảnh và hành động cụ thể để lan tỏa năng lượng tích cực, truyền cảm hứng sống đẹp, sống có trách nhiệm đến cộng đồng. Với cô, Hoa hậu chính là người có thể làm rạng danh hình ảnh phụ nữ Việt Nam dịu dàng nhưng đầy bản lĩnh và khao khát tạo ra những giá trị bền vững cho xã hội.